chica. You got that fuego, fuego, and you know I need ya. Not luego, girl, right now I need to see ya. Go upstairs and we can drink some that sangria. Yeah, babe, it's too true. Every guy up in this club is looking at you. I know I'm a little shy and ain't got tattoos, but I'ma try my luck and holla at you. Yeah, 'cause you. Đó thì tôi cùng xin thay mặt cho gia đình
đó là người gần cho cháu về đến đó thì nói thật cháu người để là nhưng mà cũng chưa được có những cái gì để sai rồi thì người lại này nó tốt hơn sau để cho được cái đúng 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 đúng. I've been running from the pain, trying not to feel the same, but it's a shame that we meet again. See my confidence shaking and my heart is feeling vacant, so you try to fill it in. You said I could fix the broken in your heart, your words safe and darling. Con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Cái gì vậy? Lớn rồi sáng. Em về đêm à?
Dạ là mình đã vòng tay ngoan ngoãn cho chị đợi. Cho anh đợi mà ba. Cho anh đợi. Chào chị, sao anh vậy? Chào anh xin. Đây anh trả em 10.000 đến bài ăn nè. Lấy lại tiền thôi mà cũng. Dạ em xin. Chưa chào mà. Em chào anh, chào chị. Dạ em cảm ơn. Chị ơi cho em xin tiền. Nhớ giờ buôn mang thuốc đỏ nha em. Anh cái tờ này nó trên rồi. Rồi. Con cho con một ít tiền kiếm thôi. Kiếm lực mình rồi. Rồi quay quay. Chúng ta nhận tiền của con. Con cảm ơn ai nè. Dạ con cảm ơn con. Rồi anh cái đứa mà con cũng mới đây này vậy đó. Dạ cho con, dạ cho ba. Bao tiền đấy? Lăng chùa ba cao à? Hai mày dừng thuốc, dừng mất, động đất. Đúng là tao đóng nhanh rồi đó rồi tao mà. Đây nghiêm túc này cho. Nghiêm túc này cho. Dạ con chào ông bà. Để chồng nghe không? Đi đi. Thằng này hai lần rồi. Quen. Quen được. Đi đi đi. Cái này cho nè. Tao thấy được tiền phòng em, tiền phòng nhớ cái thứ tiền phòng anh lấy lại. Ê, có thiếu hay sai? Ấy thiếu mà. Để làm của riêng quá. Chào ông bà. Dạ. Không cho. Hay lắm. Lét. Dạ ở đâu? Chỗ con giận á, con giận á. Không chịu con không á. Thôi rồi, cháu tôi là mình đi vô. Thôi cho mình đi. Tiếng dòng sông dài có chi ta phải sợ, đất trời bao la khó khăn cùng vượt qua, mãi một lòng là anh em nguyện sống chết không xa, nơi nào bận trong ta tìm đến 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 đến. Biển rộng sông dài có anh em chẳng ngại, nghĩa tình keo sơn mãi mãi chẳng nhạt phai, những vui buồn thế thái nhân tình sẽ như bay trôi, chỉ còn nghĩa nhân hào nam để lại. Isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat. Tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Maybe crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body.
baby, come on. Come on, be my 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 baby, come on. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm my in love baby. With your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm my in love baby. With your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm my in love baby. With your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. I told her I love the view from up here. Warm sun and wind in my ear. Will watch the world from above as it turns to the rhythm of love. We may only have tonight, but till the morning sun you're mine, all mine. Play the music low and sway to the rhythm of love. Like a drum, a guitar string to the strum, a beautiful song to be sung. She's got blue eyes deep like the sea that roll back when she's laughing at me. She rises up like the tide the moment her lips meet mine. We may only have tonight, but till the morning sun, you're mine, all mine. Play the music low and sway to the rhythm of love. Hôm nay đây cũng là ngày lành tháng tốt, ngày mà đôi tân hôn đã được hai bên gia đình tác hợp để liên duyên chồng vợ bên nhau. Và kính thưa tập thể quý vị, với công nghệ tiên tiến, nhà hàng tiệc cưới Tuấn Thảo chúng tôi đã ghi lại những bức hình và những chiếc phim hay. Giờ đây xin mời tập thể quý vị, chúng ta hướng mắt về sân khấu tình yêu để cùng chiêm ngưỡng lại tình yêu của đôi mặt trẻ trong ngày trọng đại hôm nay. Lần đầu tiên, anh còn có biết nói rồi hơn. Xin mời đôi tân hôn chúng ta hãy cúi đầu chào trước toàn thể quý vị. Xin quý vị anh dành những chào bắt tay để chúc mừng. Và kính thưa toàn thể quý vị, để cho quý vị không còn chờ đợi lâu, về phía gia đình tộc họ nhà gái, chúng tôi xin được trân trọng kính mời gia đình ông bà, ông Nguyễn Đồng Vị và bà Nguyễn Thị Vân hiện đang cư trú tại số nhà 87 tổ dân phố 13 thị xã Đắc Bình, huyện Đắc Bình, tỉnh Đắk Nông chúng ta.
đi tiến về lễ đài tình yêu. Và đến từ gia đình phái đoàn họ nhà trai, chúng tôi xin được hân hoan chào đón gia đình ông bà, ông Lê Minh Mẫn và bà Phạm Thị Kim Ngọc, hiện đang thường trú tại khu phố 3 An Lạc, Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta cùng tiến về lễ đài tình yêu. Kính thưa tập thể quý vị, giờ đây trên lễ đài tình yêu của chúng ta, vì đại diện thay mặt trai đêm gia đình và cũng như những bậc sinh thành, đặc biệt nhất là đội trai tài gái sắc của chúng ta đã có mặt trên lễ đài tình yêu, mà chúng tôi muốn nói với toàn thể quý vị rằng còn gì đẹp xuyên đời hơn thế, hạnh phúc nào bằng khung cửa nửa đôi, trăm hoa đưa được một ngày, khóc bằng một phút đợi chờ hôm nay. Và giờ đây giây phút long trọng đã đến, buổi lễ khai mạc mừng lễ vui quy cho các bạn trẻ hôm nay giờ đây xin phép được bắt đầu. Và để đáp lại những tâm tư tình cảm mà tất cả quý vị chúng ta đã có mặt trong nhà hàng tiệc cưới để chúc mừng hạnh phúc cho hai con trong ngày trọng đại hôm nay, thì sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời vị đại diện đến từ gia đình tộc họ nhà gái thay bạn trai bên gia đình có những lời tri ân cảm tạ trước toàn thể quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa toàn thể hội trường, kính thưa các ông các bà, các anh các chị, cô chị chú bác của hai bên đối ngoại và bạn bè gần xa của hai gia đình của gái cháu. Hôm nay là ngày thành thật tốt, được sự nhất trí của hai gia đình, hai chính quyền địa phương và nhất là hai cháu cho phép hai gia đình chúng tôi làm lễ vu quy. Trước hết tôi thay mặt cho hai gia đình nội ngoại cảm ơn tấm lòng quý báu của các ông các bà, các anh các chị, cô dì chú bác, bạn bè nam nữ gần xa của hai gia đình cùng với hai cháu đã bớt chút thời gian cùng chung vui với gia đình chúng tôi. Một lần nữa tôi không có gì hơn kính chúc toàn thể hội trường của bố của bà, các anh các chị một lời chào thân ái nhất. Vâng, xin được chân thành cảm ơn vị đại diện thay mặt trai bên gia đình rất nhiều. Và kính thưa toàn thể quý vị, giờ đây trong điểm hạnh phúc này, xin mời đôi thân hôn chúng ta tiến về bàn tiệc bánh hạnh phúc của mình để cắt những tập bánh hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý vị, đúng là bánh này thì vỏ trắng sườn hồng, bánh này đẹp đường hương đồng tình yêu, bánh này ấp ủ bao điều tình trạng ý thuyết chọn đời dùy chung. Và như vậy những tập bánh hạnh phúc đôi thân hôn của chúng ta đã thể hiện rất thành công. Giờ đây xin mời đội đội chúng ta hãy đến về bàn tiệc dự cưới của mình để rót những ly rượu hồng dâng lên những bậc sinh thành. Kính thưa toàn thể quý vị, như vậy là đôi xe tải gái sắt của chúng ta họ đã tay trong tay dâng những ly rượu hồng để rót lên, để dâng lên những bậc sinh thành. Và chúng tôi muốn nói với toàn thể quý vị rằng đúng là trăm năm kết tóc sơ duyên, một lòng chung thủy nên duyên vợ chồng. Trai tài gái sắc của chúng ta đang tay trong tay mời ly rượu hồng, ly rượu ra đời hạnh phúc nhất của đời mình. Xin mời quý vị hãy đăng ký để chúc mừng hạnh phúc cho đời mình. 1, 2, 3, chúc mừng. Xin được chân thành cảm ơn tập thể quý vị rất nhiều. Giờ đây xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình chúng ta hãy quay lại bên nhau mời ly rượu hồng cũng như bắt tay tình xưa ra. Xin được trân trọng cảm ơn hai bên rất nhiều. Và giờ đây xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình chúng ta về vị trí và tiệc cưới của mình. Giờ đây trong ngày hạnh phúc của đôi bạn trẻ thì cũng như là nhà hàng tiệc cưới Tân Thảo có một món quà lên trao tặng cho đôi thân hôn. Xin mời một thành viên đến từ nhà hàng tiệc cưới. Vâng, thay mặt cho đôi thân hôn xin được chân thành cảm ơn nhà hàng tiệc cưới Tân Thảo rất nhiều. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên.